Hôm nay tôi lại lên núi thăm Bạch cô nương như thường lệ. Trong lúc dạo quanh, tôi tình cờ bắt được một con châu chấu và đem cho Bạch cô nương xem thử liệu có ăn không. Thật bất ngờ, Bạch cô nương đã ăn một cách ngon lành, chứng tỏ bản năng tự nhiên và sự khéo léo trong việc tìm kiếm thức ăn của loài vọc bạc má này. Khoảnh khắc này không chỉ thú vị mà còn giúp chúng ta hiểu hơn về tập tính ăn uống của Bạch cô nương, cũng như sự đa dạng trong chế độ dinh dưỡng của chúng. Đây là một trải nghiệm gần gũi, sống động, mang lại nhiều giá trị về mặt quan sát và kiến thức sinh học. Nếu bạn yêu thích những thước phim về Hắc công tử và Bạch cô nương, hãy nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những khoảnh khắc mới nhất.